Xin lỗi em vì những chuyện mà ta đã nghĩ. Xin lỗi em về những gì mà ta đã nói. Vì bao câu chuyện mình lúc xưa, giờ đây chẳng thể viết tiếp được. Chỉ là xa thôi mà, chẳng khi nào ta ngừng nghĩ đến nhau. Bao tháng năm vô tư, hồn nhiên biết mấy. Những chuyến xe ta đi cùng năm tháng ấy, giờ đây chỉ là những thước phim phai mờ sâu vào những kỷ niệm. Điều duy nhất bây giờ còn nhớ chỉ là vài câu. Xin lỗi vì những lời hứa, xin lỗi chẳng yêu được nữa. Xin lỗi vì em chẳng thể đến cạnh anh mỗi khi trời đổ mưa. Xin lỗi vì em đã thú, xin lỗi vì anh đã sai. Xin lỗi vì ta chẳng